Chào mừng Nị đã quay trở lại với series giới thiệu về nhạc cổ điển. Như bữa giờ mình học, Nị cũng thấy đó, âm nhạc trải qua nhiều thăng trầm lịch sử sẽ dần được biến đổi để phù hợp với thời đại và đặc tính dân tộc của mỗi quốc gia. Hôm nay mình sẽ tìm hiểu tiếp về một nhạc sĩ khác cũng thuộc trường phái ấn tượng với một tác phẩm cũng vô cùng ấn tượng. Đó là nhạc sĩ Maurice Ravel với tác phẩm bất hủ Bolero. Nào giờ ở Việt Nam mình cũng hay nghe tới cái dòng nhạc Bolero này và mọi người hay nghĩ đó là một cái dòng nhạc ủy mị có phần hơi sến nữa đúng không Nị? Nhưng mà tin cô đi, Bolero của Ravel không có chút nào giống với dòng nhạc Bolero mà mình từng nghe đâu. Đầu tiên là phải giải thích ý nghĩa của từ Bolero. Bolero xuất phát từ Bolero trong tiếng Tây Ban Nha, có nghĩa là bay. Ý là chỉ những bước nhảy bay bổng của vũ công khi múa điệu Bolero này đó Nị. Thì dựa trên ý tưởng đó, ban đầu Ravel sáng tác cái bản nhạc này theo đơn đặt hàng của một vũ công ballet tên là Ida Rubinstein. Chỉ bằng một giai điệu duy nhất thôi, ông lặp đi lặp lại với cường độ và âm thanh tăng dần với nhiều phong cách khác nhau. Trước đây chưa từng có một nhạc sĩ nào sáng tác như vậy hết á. Và đây là đoạn mở đầu của bản đó. Đó Nị, giai điệu chỉ có vậy thôi đó. Và Ravel đã chơi lặp đi lặp lại giai điệu này trong suốt 15 phút. Một ý tưởng bị cho là điên rồ vào thời đó, nhưng mà chả hiểu vì sao với bàn tay họa xuất sắc của Ravel, bản nhạc này lại cuốn hút đến lạ thường. Ví dụ như cái đoạn sau đây nè, với ảnh hưởng từ nhạc jazz. Bản nhạc này vẫn là một trong những bản nhạc được trình diễn nhiều nhất thế giới cho đến tận bây giờ và cũng là bản nhạc đã đem Bolero đến với thế giới. Mặc dù thật ra bản Bolero của Ravel này không có liên quan nhiều đến dòng nhạc Bolero truyền thống và cũng không có ăn nhập gì đến điệu Bolero mà mình biết ngày nay. Vậy giờ, câu hỏi đặt ra, cái điệu mà Bolero mà mình hay nghe xuất phát từ đâu đây? Theo như cô đọc được thì Bolero mà mình biết xuất phát từ Cuba vào khoảng cuối thế kỷ thứ 19, lúc người châu Âu bắt đầu đặt chân lên Nam Mỹ. Điệu Bolero gốc của người Tây Ban Nha nó sẽ theo nhịp 3/4 và có giai điệu khá gần với điệu flamenco. Còn nhớ flamenco không Nị? Nếu không nhớ thì coi lại mấy bài trước nha. Nhưng khi sang Cuba thì các nhạc sĩ ở Cuba đã cải cách lại từ điệu 3/4 thành điệu 4/4
và phối hợp cùng với những nhạc cụ truyền thống của họ để tạo thành điệu bolero đặc trưng như bây giờ. Giờ mình sẽ nghe thử bản nhạc bolero đầu tiên ra đời ở Cuba. Tên bản nhạc là Tristezas do Jose Pepe Sanchez sáng tác nha. Từ đó, bolero đã nhanh chóng lan sang các quốc gia Trung và Nam Mỹ. Cho đến tận bây giờ thì dòng nhạc bolero này vẫn làm bao trái tim thổn thức và say đắm. Thì một trong những bản nhạc bolero nổi tiếng nhất là một bản nhạc mà ba rất thích nghe. Nị chắc chắn là đã từng nghe rồi và cô nghĩ nó cũng làm rất nhiều người khác say đắm. Giờ mình nghe thử bản đó nha. Ya no estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. Y en tus besos yo encontraba el calor que me brindaba, el amor y la pasión. Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después. Qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. Es la historia de un amor. Và tiếp theo là bản Bésame Mucho, một bản bolero khác nổi tiếng thế giới qua phần trình bày của Cesaria Evora, một nữ ca sĩ được mệnh danh là nữ hoàng chân đất vì khi biểu diễn bà đều không mang giày. Bản này có rất là nhiều người trình diễn nhưng mà cô thích nhất là bản này. Giờ đi nghe thử nha. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho. Tengo miedo tenerte y perderte después. Bésame,
bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo tenerte y perderte después. Thì á, cái dòng nhạc này nè, đến với Việt Nam mình á, mà cụ thể hơn á, là miền Nam Việt Nam vào khoảng thập niên 50, lúc phong trào tân nhạc vừa xuất hiện. Để phù hợp với đặc tính dân tộc, nhạc bolero đã được điều chỉnh để tiết tấu chậm hơn, lời ca tự sự nhiều hơn. Giờ mình sẽ nghe thử một trong những bản bolero đầu tiên của Việt Nam, đó là bản Nắng Chiều của nhạc sĩ Lê Trọng Nguyễn. Nị nghe thấy sao Nị? Cô biết á, nhiều bạn trẻ bây giờ không có thích nghe dòng nhạc này. Nhưng mà đó là tuổi thơ và ký ức của rất nhiều thế hệ người Việt trong quá khứ đó Nị. Nên dù sao á, cũng hãy tôn trọng sở thích của mọi người nha. Do đặc tính ngôn ngữ của mình á, có nhiều thanh sắc, cộng thêm tiết tấu nhạc chậm lại, lời ca thì ủy mị nên nhạc này thành ra hay bị gọi là nhạc sến. Nhưng sau này á, tất cả các nhạc mà nghe thấy sến ở Việt Nam nè, người ta đều gộp chung lại thành nhạc bolero luôn. Dù nó sáng tác với điệu nhạc khác chứ không hề theo điệu bolero gốc. Như vậy á, thì cô thấy cũng hơi oan uổng cho bolero. Từ một khúc tình ca trữ tình thành ra một danh từ để chỉ nhạc sến. Dù phần bolero này á, không thể tính là một phần thuộc nhạc cổ điển châu Âu, nhưng mà cô nghĩ á, vẫn cần giải thích cho Nị. Vì cô thấy á, câu chuyện từ bản bolero mang tính hàn lâm, giai điệu trang trọng của Ravel là một tác phẩm nhạc cổ điển đúng không? Cho đến cái điệu bolero trữ tình của người Mỹ Latin nè, rồi đến dòng nhạc sến của miền Nam. Nó phản ánh đặc tính linh động của âm nhạc phục vụ cho con người và sẽ thay đổi để phù hợp với tâm hồn của mỗi dân tộc. Bài hôm nay á, chỉ đến đây thôi, nên sau này á, khi nghe đến chữ bolero, cô mong Nị nhớ ngoài cái cụm từ nhạc sến ra, thì đằng sau đó là cả một lịch sử dài qua nhiều quốc gia với nhiều tình cảm và ký ức của nhiều thế hệ trong đó nha Nị. Vậy nha, mong Nị thành người đàng hoàng. Bye Nị.